Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè bánh canh ngọt. Chè bánh canh ngọt theo cái công thức này vừa nhanh gọn và đơn giản nữa, mà cho ra cái sợi bánh canh dai ngon. Các bạn cũng có thể nấu với xương súp ăn cũng rất là ngon luôn. Và nấu chè thì mình ăn chung với nước cốt dừa. Sợi bánh canh thì trong dai rất là ngon, mời các bạn cùng xem. Trước hết thì mình sẽ dùng đây là một chén bột gạo. Bột gạo thì mình dùng cái loại bột gạo lọc ha, cho nó có cái dạng hạt vậy nè, thì cái sợi bánh canh nó ngon. Và một chén bột năng hay là bột mì tinh. Các bạn lường một chén nhưng mà một chút nữa mình sẽ lường lại. 300g đường cát thì mình dùng hai loại luôn, vừa đường cát và đường thốt nốt luôn. Tí xíu muối, 200ml nước cốt dừa, nước ép cốt dừa để chút nữa mình làm phần nước cốt dừa ăn chung. Và vài cái cọng lá dứa cho nó thơm nồi chè. Rồi các bạn sẽ cho hết bột gạo vô. Một chén bột gạo thì mình sẽ cho vào đây 300ml nước. Tại vì mình tính chung luôn, vừa bột gạo và vừa bột năng là 350, nhưng mà mình còn chừa lại 50g để mình làm bột áo. Thì tổng lượng bột là 300, thì mình sẽ cho vô 300 nước. Cho vô và các bạn trộn. Mình cũng không cần lường chính xác cái lượng nước. Các bạn thấy cái bột của mình nó lỏng vậy là được nè. Mình pha cái phần bột gạo trước. Cho hết cái phần bột gạo vô trong cái chảo để các bạn bắt lên bếp mình lấy trùng. Mình làm kiểu này thì cái sợi bánh canh nó sẽ dai ngon hơn và nó không có bị hôi bột nữa. Lấy trùng bột thì các bạn lấy với lửa nhỏ ha, mình đừng có để lửa lớn quá, nó dễ bị cháy dưới đáy chảo, mà bột thì nó dễ bị vón cục á. Mình khuấy cho nó đều. Bột lúc này bắt đầu nó sẽ hơi sệt rồi nè, và tiếp tục khuấy. Mình khuấy đến khi nào mà cho bột nó đặc lại và nó trong. Rồi cái phần bột của mình bây giờ nó trong vậy nè, các bạn thấy nó có cái hiện tượng là nửa chín nửa sống á, vậy là được. Rồi mình tắt bếp luôn. Cho nó ra cái thau cho nó lớn lớn hơn hồi nãy, để trong cái chảo nó nóng quá. Rồi bột năng thì mình sẽ cho vô từ từ, các bạn không có cho hết một lần ha. Cho vô và mình trộn sơ. Mình trộn cho cái phần bột lấy trùng á, nó nguội bớt á. Nó nguội bớt rồi thì mình hãy nhồi. Lúc này bột nó sẽ dẻo, các bạn bóp nó dễ lắm. Rồi mình sẽ bóp đều, cho nó ra cái mặt phẳng ha, cho nó dễ nhồi nha. Cho hết khối bột ra luôn. Các bạn sẽ nhồi và mình bóp. Lúc này nếu như các bạn thấy cái bột của mình nó hơi khô á, thì mình có thể thêm tí xíu nước sôi. Còn nếu mà thấy cái bột của mình nó hơi nhão thì các bạn cho thêm chút bột năng nữa. Mình nhồi mình bóp làm sao mà cho cái khối bột của mình nó mịn, và mình sờ tay vào nó không còn bị ướt nữa là được á. Còn lại cái phần bột này mình sẽ làm bột áo. Cho ra, chia ra làm hai để mình cán cho bột nó không có bị khô ha. Cán cho nó mỏng ra. Các bạn nhồi cho kỹ á, thì cái sợi bánh canh của mình á, nó không có bị đứt. Phủ bột áo để mình cắt cho nó dễ. Làm theo cái công thức này vừa nhanh và gọn nữa. Mình sẽ cắt những cái sợi bánh canh. Cắt ra, các bạn thích sợi bánh canh của mình nó hơi dài á, thì mình cán cho cái bề nó dài rồi mình cắt dài một chút. Còn nếu mà thích cái sợi bánh canh nó hơi ngắn á, thì các bạn cắt cho cái bảng nó ngắn vậy à. Đây mình đã cắt xong hết rồi nè các bạn, được bao nhiêu bánh canh nè. Chỉ với 300g bột thôi mà mình ra được cũng một mớ bánh canh sợi nè. Bây giờ bắt đầu mình cho nó vô cái rây nè, cho nó gớt cái phần bột áo bớt, rồi mình đem đi luộc ha. Bắt sẵn một cái nồi nước sôi. Các bạn sẽ thả những cái sợi bánh canh vô từ từ, đừng có cho vô một lần nó dễ bị dính á. Mình thả vô từ từ cho nó rời ra. Mình cho vô xong rồi bánh canh này á, các bạn cũng có thể nấu bánh canh tôm ăn cũng ngon nè.
mình luộc vậy đó, xong cái các bạn cho nó vô trong cái thau nước lạnh, mình rửa phần bột lại. Rồi bánh canh này mình sẽ để đây mình luộc ha, cho nó chín. Trong lúc luộc bánh canh thì các bạn cho hết đường vô trong nồi để mình nấu cái phần nước đường luôn. 300g gồm 2 loại đường. Đường thốt nốt này mình để bên ngoài á nên nó chảy ra. Các bạn mà để tủ lạnh thì mình phải cắt ra. Tí xíu muối nè. Cho vào đây 2 chén nước, khoảng 400ml nước để nấu nước đường. Vài cọng lá dứa luôn. Bắt lên bếp mình sẽ nấu sôi lên. Khi nào mà nước đường á, các bạn thấy nó sôi, nó tan đường hết á, thì mình sẽ để lửa nhỏ lại cho nó sôi từ từ ha. Bây giờ mình để đây cho nó sôi tan đường. Quay qua đây cái nồi bánh canh, các bạn nhớ thỉnh thoảng mình sơ nó để cho nó đừng có bị đóng cái đít nồi á. Bây giờ nó sôi lên rồi nè, cọng bánh canh nó nổi lên trên mặt. Thì các bạn thấy sợi bánh canh mà nó nổi lên trên vậy là được rồi, mình sẽ vớt nó lên. Và mình nấu chè cho nên các bạn vớt, mình cho nó ráo nước, cho thẳng vô trong cái nồi nước đường luôn. Lúc này thì nước đường đã tan đường rồi. Rồi mình vớt mình cho hết vô. Không cần phải rửa nước lại, tại vì mình nấu bánh canh ngọt á, thì nó sẽ có chất nhựa, nó ngon hơn. Nếu các bạn mà nấu bánh canh mặn á, tôm á, thì mình phải rửa nước lại cho nó ngon, hoặc là nấu canh xương á. Còn đây thì mình nấu chè. Bây giờ mình sẽ cho hết nước cốt dừa vô để mình thắng làm nước cốt ăn chung. 1 muỗng canh đường, tí xíu muối, khoảng nửa muỗng canh bột gạo. Mình dùng bột gạo ha, cho cái phần nước cốt dừa của mình nó không bị chảy khi mà múc nhiều lần á. Nếu các bạn dùng bột năng á, thì dễ bị chảy. Bắt lên bếp, khuấy với lửa nhỏ và khuấy liên tục cho nước cốt dừa nó sánh sệt và nó chín. Khuấy cho kỹ thì nước cốt của mình để được lâu. Bắt đầu nó đặt lại này các bạn, bột nó chín, nước cốt dừa chín thì sẽ đặt lại. Đó, mình thấy nó có cái dạng sệt vậy nè, rất là béo luôn á. Rồi bây giờ sẽ tắt bếp ha. Chè bánh canh cũng đã sẵn sàng. Các bạn nấu với nước đường khoảng chừng 10 phút nữa để cho cái sợi bánh canh nó ngấm cái nước đường á, nó ngon. Bây giờ mình sẽ múc ra tô. Chè bánh canh đường thốt nốt với cái sợi bánh canh tự làm, chan lên nước cốt dừa. Nước cốt dừa các bạn làm bột gạo quá, nhìn nó cũng ngon nữa. Ăn cái này phải có nước cốt dừa béo thì mới ngon. Thêm một ít đậu phộng rang và một ít mè rang nữa. Mình cho lên đây thêm một chút xíu dừa, chan qua cái chén nữa nè. Mình vô cái chén để mình ăn chén này. Rồi vậy là mình đã sẵn sàng một cái món chè bánh canh ngọt nước cốt dừa với đường thốt nốt. Những cái sợi bánh canh trong, dai và hoàn toàn không bị gãy. Ăn cùng với nước cốt dừa nữa. Mời các bạn nha, cùng thưởng thức chè bánh canh ngọt. Sợi bánh canh đó các bạn, nó dai nè. Và mình ăn chung với cái đường nó thơm, béo nước cốt dừa. Rất là đậm đà luôn á. Bánh canh này nếu như mà các bạn làm nhiều á thì mình luộc cho nó chín xong rồi các bạn rửa nước lạnh để ráo, rồi mình cho vô ngăn đông tủ lạnh thì mình bảo quản được nguyên 1 tháng luôn. Đến khi nào ăn á thì các bạn đem ra mình luộc lại và mình ăn ngon lắm luôn á. Và đến đây thì mình xin kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Và nếu như có góp ý cũng như là yêu cầu mình làm thêm những món ngon nào thì hãy để phần bình luận bên dưới nha các bạn. Xin chào.